Bộ Chính trị quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ, thành lập Đảng ủy Mặt trận và cử đồng chí Võ Nguyên Giáp tư lệnh chiến dịch. Núi rừng Tây Bắc chuyển động, những đoàn dân công gồng gánh khiêng vác, đẩy xe đạp nối nhau lên Điện Biên. Bộ đội căng sức kéo pháo lên đèo. Sông Đà nước cuộn trào hung dữ, không ngăn được những đoàn quân anh dũng vượt thác gành. Ngày 13 tháng 3, 1954, trận quyết chiến chiến lược giữa quân đội Việt Nam và quân viễn chinh Pháp tại Điện Biên Phủ bắt đầu.